mình nói qua về lịch sử mái tóc mình trước là mình không có chăm sóc nhiều. Và mình cũng không bao giờ dùng lược hay chải đầu. Tại vì là mình hay xõa tóc và nhiều khi chỉ có chải như thế này là xong. Tại vì cũng không rối lắm và mình cũng không quan tâm đến việc chọn lược hay là phải mua lược như thế nào cả. Nên là có thì dùng, không có thì thôi. Nhưng mà sau đấy thì mình sang đây mình có được một người bạn giới thiệu cho một loại lược mà đến bây giờ mình thấy nó là life savior. Nó thay đổi hoàn toàn cách mình nghĩ về cái việc chăm sóc tóc và trải đầu, đặc biệt là dành cho những người mà nối tóc hay là có tóc hư tổn. Chiếc lược đầu tiên mình đã mua đấy chính là No Tangle của Macadamia Hair. Thực ra cái dòng Macadamia này cũng rất là tốt cho tóc. Mình mua cho mẹ nhưng mà lược mình giữ lại rồi. Nó dùng được cả cho tóc ướt và cả cho tóc khô. Mọi người thì thường bảo là không nên chải tóc khi ướt, nhưng mà đấy là dùng cái lược bình thường. Còn riêng cái lược này thì nó sau khi chải nó không bị đau hay là không bị rụng tóc. Thực sự là nó giảm thiểu tối đa tóc mình rụng. Và nó massage đầu nó rất là mềm mượt nữa, tại vì nó mềm lắm ấy. Nên là cảm giác như massage đầu và nó không hề đau. Rất là thích, cực kỳ đáng đồng tiền bác gạo. Dòng lược thứ hai mình thích vô cùng đấy chính là The Wet Brush. Mình đang dùng dòng Pro nhưng mà dòng Original cũng rất là tốt. Cái lược này thì nó cũng khá là giống những cái lược ở trong salon dùng ấy, nhưng mà nó có một cái răng lược cực kỳ kỳ lạ mà không bao giờ đau hay là rụng tóc. Mỗi một lần mình chải ấy, mình không, nghĩa là tối đa là mình rụng 2 sợi tóc. Mà trong khi ngày xưa mà mình chải đầu ấy là kiểu một rổ tóc ở đây. Đến dòng cuối cùng chính là Tangle Teezer. Cái hãng này thì quá là nổi tiếng rồi, nhưng mà mình vẫn muốn nói thêm vào là cái dòng Original mình cũng thích, nhưng mà cái này mình thấy tiện hơn rất là nhiều ấy. Tại vì mình để trong túi, nó là compact và ví dụ đi du lịch hay như thế nào đấy mình chải rất là tốt. Thì cái này thì mình thấy nó không xinh bằng hai cái kia nhìn sang hơn rất là nhiều. Và nó hơi to, nó hơi dày nữa, nên là ví dụ mà để đi du lịch thì mình sẽ không dùng cái này nhiều lắm. Và ví dụ mình đi học hay là mình đi chụp hay như thế nào đấy thì nó sẽ tiện hơn, tại vì nó có cái nắp này để cho nó đỡ bẩn ấy. Tuy nhiên thì như mình thấy thì những chiếc lược này dù nó rất là tốt, không ai phủ nhận được cái chất lượng của nó cả, nhưng mà giá thành thì có thể là hơi cao so với mọi người. Ví dụ như là từ bên này là khoảng từ 15 cho đến 20 ơ. Đây, sau khi mua rất nhiều những chiếc lược, mình đã cảm thấy là nó đều có những điểm giống nhau. Và mình sẽ chia sẻ, ví dụ ai có thể ở Việt Nam mà tìm được những cái lược mà có những cái chi tiết giống như thế này thì có thể mua làm sản phẩm thay thế. Thứ nhất là, ví dụ là đây là những cái lược mà gỡ rối tóc, detangle. Đây, thì nó sẽ có 2 lớp so le nhau, là một lớp lược cao và một lớp lược thấp. Thì để nó giảm thiểu tối đa cái lực kéo tóc. Và một cái nữa, đấy chính là cái răng lược ấy, cái tia lược ấy, nó cực kỳ mềm. Nó rất mềm, nghĩa là nó rất là dễ chuyển động, dễ quay 360 độ để nó không kéo tóc mình xuống và không rụng tóc. Đấy là lý do tại sao mình có thể dùng khi tóc ướt. Đây, nó rất là mềm. Để cho công minh thì mình sẽ làm một thí nghiệm trải tóc để mọi người thấy được cái sự khác nhau của cái việc lựa chọn một chiếc lược tốt và những chiếc lược bình thường mình đang sử dụng. Đây. Đấy. Ui, chị cảm giác chị nghe thấy tác dụng. Đây. Đây là cái chuyện mọi người rất hay gặp. Đây. Đây, chỉ có một sợi tác dụng, nhưng mà it's okay. Mình hy vọng là qua clip này mọi người có thể tìm được một chiếc lược ưng ý. Cảm giác nếu mà có cái lược này nó sẽ lưu truyền cả thế hệ, sau rồi mình dùng xong mình truyền cho con cái. Chúc các bạn tìm được chiếc lược ưng ý. Tạm biệt và hẹn gặp lại. Kitos!